Anh đang băm chuối cho gà. Anh cho lợn á. Vâng. Em đi về trước rồi nhá. Em để lạnh cái xô cho anh đây. Vâng. Để anh trộn cái này mang cho gà.
Anh đi làm gì ạ? Em đi cắt đi cỏ cho cá. Cắt cỏ à? Vâng. Thế em cứ đi cắt đi nhá, để anh thấy mấy hôm nay nước về bé bé rồi chắc anh phải chạy lên trên nguồn nước xem nước có bị mát rác hay là nguồn nước nó nhỏ rồi. Vâng. Đâu cũng một phía.
Nó có một cái. Nhổ cứ lại dài dài. Ít kia là nói cho nó. Đang nhổ gần nhau. Mấy nơi nhổ cây. Tên nó chạy tốt tuôn thì thôi. Khá ơi, Dạ. trời đã mưa to rồi trốn đi. Vâng. Lát nữa tạnh mưa ra cát. Vâng. Đi. Mưa lắm. Cái năng lượng mong mong. Khá ơi, Dạ. đi vào nhà cô chủ này đã. Tí nữa tạnh mưa ra cát xong. Vâng. Để người ta tạnh được mưa đấy. Trong mưa cả ngày.
Ha. Một con Sao? Cắt. Cắt thế thôi. Bao kia nó cũng không đựng được nhiều lắm. Vâng. Rồi tiền công nữa mới tôi đi ngủ là bán lại tiền rau gì đấy mày ơi? Đã. Rau gì? Rau mùng tơi à? Rau cả, không có rau ngót à? Không có. Hả? Không có ạ. Nó chỉ có rau ngót mua mớ. Ngoài. Tốt thế rồi. Trồng ở đâu ấy? Ở trong nhà đấy. Trồng ở đâu? Ngọc Tây.
Rau đi ba ơi. Ừ. ăn trong bông nó dễ hại nó sạch xịn như trước kia cái gì gì có dưới đất dưới sủa ấu à Non non thế này sợ lắm. Sợ đâu, rau sạch thôi. Sạch không hay là Sạch thật mà. 15 không được à? Không, 15 các không bán được. Lắc phải lấy một cân. Không bán được bạn. Cảm ơn nhé. Rau đi. Lấy cho cô được dập được rồi. Bảy nghìn thế này, con 7.000 này. 7.000 à? Xong ở đây. Đấy. Đó.
đường 7 lạng. Cho con 15.000 đi. 15 à? Đi mua ngao mà, cả chuyện ngao con lần này. Thá ơi, giờ cũng muộn sắp tối rồi, chắc là mình dọn về thôi. Đây, còn chắc là 1-2 cân thôi, mình dọn về thôi. Quấn là... Để anh đi dắt này. Cắn đây rồi. Ăn đúng đấy mà nhé. Để anh đi cho con gà vịt nhé.
Mèo đang đói thì sao hả? Vâng. Cố đợi nhá, không kêu nhiều. Ăn nấu cơm rồi. Thôi, Dạ. em hai mấy quả tay tay này nhé, để đi cho nó ăn. Vâng.
Đồ vào nhé. Đây cắt thấy chưa? Đúng không rồi. Không biết được.
Em Cân này hả? vâng.